Ok, chào anh em. Hôm nay Hưng sẽ hướng dẫn anh em cách để mình thi mình thi các cái khóa học ở trên cái khóa học học và nhận crypto ở trên sàn Remitano để mình nhận Renac ha, mình nhận tiền Renac. Ở đây á có nhiều bài học nhưng mà mình sẽ hướng dẫn cho anh em trước về cái anh em thi về khóa học thấu hiểu nội tâm. Ở đây nó bao gồm là 7 bài. Đó, bao gồm 7 bài ha, thì anh em sẽ nhận hoàn thành cho anh em nhận thưởng là 0,25 Renac. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn anh em làm ha, cho anh em vào cái mục tiếp tục nè. Ok, như vậy là ở đây nó có 7 bài học và tương ứng với 7 bài thi. Thì ở đây á, sau khi mà mình thi đậu, mình thi hoàn thành, mình thi đúng hết thì nó sẽ ghi cái chữ hoàn thành ở đây. Và tương tự, bài 2 cũng vậy, tương tự, bài 2 hoàn thành và bài 3 hoàn thành. Bài 4 hoàn thành, bài 5 hoàn thành, bài 6 hoàn thành và bài 7 hoàn thành ha. Rồi, ok. Khi mà hoàn thành hết các cái bài này anh em sẽ nhận 0,25 Renac và anh em có thể chuyển đổi nó thành tiền mặt ha. Rồi, ok. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn anh em thi bài đầu tiên là bài 1 là 6 rào cản nội tâm. Bây giờ nhớ vào học ngay. Thì bây giờ nếu mà anh em nào mà thực tâm muốn học á, để thấu hiểu rõ thì anh em coi video ha, rồi anh em làm bài kiểm tra. Còn ở đây mình sẽ hướng dẫn những anh em nào đó mà muốn nhận tiền trước khi hiểu thì mình sẽ chia sẻ anh em những cái đáp án ha. Rồi ok, bây giờ chúng ta làm bài kiểm tra. Câu 1, cái này lỡ làm học việc thì rách việc, tốt nhất đừng đụng vào. Thì đây là suy nghĩ thuộc rào cản nội tâm nào? Thì đây là suy nghĩ thuộc về rào cản nội tâm, đó là sợ thất bại ha. Rồi câu sau. Câu 2, làm sao mà mình có thể chạy bộ được 20 cây số? Đây là suy nghĩ thuộc rào cản nội tâm nào? Thì đây là suy nghĩ thuộc rào cản nội tâm, đó là lập trình mình là người tầm thường. Rồi câu sau, chỉ những người có kiến thức về tài chính và quản trị mới làm kinh doanh được. Đây là suy nghĩ thuộc rào cản nội tâm nào? Thì đây là suy nghĩ thuộc rào cản nội tâm là sợ thiếu hiểu biết. Rồi ok, câu 3 ha. Tiếp theo câu 4, làm mà không tới, tụi nó cười cho thúi mũi, nhục và mất mặt lắm. Đây là suy nghĩ thuộc rào cản nội tâm nào? Thì đây là suy nghĩ thuộc rào cản nội tâm, đó là sợ chỉ trích phê bình. Rồi câu 5, con người chúng ta có bao nhiêu rào cản nội tâm chính? Thì con người chúng ta có 6 rào cản nội tâm chính ha. Rồi câu 6, muốn mình mở một quán cà phê mà không có kinh nghiệm, vốn cũng không đủ, bế tắc thiệt chứ. Đây là suy nghĩ thuộc rào cản nội tâm nào? Thì đây là suy nghĩ thuộc về rào cản nội tâm, đó là sợ thiếu điều kiện. Rồi ok. Câu 7, thôi nghĩ gì nhiều cho nhức đầu, còn trẻ cứ trải nghiệm cho chán đã rồi tính tiếp, tới đâu hay tới đó. Đây là suy nghĩ thuộc rào cản nội tâm nào? Thì đây là suy nghĩ thuộc về rào cản là nội tâm, đó là không có tầm nhìn tương lai. Rồi kiểm tra đáp án. Bạn đã đúng 7 trên 7 câu. Xin chúc mừng bạn đã hoàn thành bài kiểm tra. Thì khi mà anh em hoàn thành bài kiểm tra thi đậu và chính xác hết như thế này á, thì nó sẽ hiển thị cái chữ là hoàn thành. Rồi ok, như vậy là chúng ta đã vừa thi xong bài 1 là 6 rào cản nội tâm ha. Bây giờ tiếp theo chúng ta sẽ làm bài số 2, đó là 7 sự giàu toàn diện. Rồi, bây giờ vào học ha. Rồi, anh em muốn học thì học ha. Bây giờ mình làm bài thi. Câu 1, nội thất của ngôi nhà. Ngôi nhà chính là 7 sự giàu toàn diện. Rồi câu 2, 4 mối quan tâm cơ bản của con người tương ứng với nền móng, tường và nóc nhà trong ngôi nhà cuộc đời lần lượt là nội tâm, sức khỏe, mối quan hệ và tài chính. Rồi câu 3, 7 sự giàu toàn diện thì bao gồm là phẩm chất, khả năng, vật chất, thể chất, tâm thái, trí tuệ và nhân cách. Câu 4, một món quà đắt tiền sẽ có giá trị gấp nhiều lần
với người nhận nếu nó được tặng kèm với một lời chúc ý nghĩa thông qua lời nói hoặc được viết trên một tấm thiệp. Người ta thường nói cách tặng quà còn giá trị hơn cả món quà là như vậy. Thì đây là ví dụ về việc là vật chất phi vật chất hóa những thứ vật chất ha. Tức là chuyển đổi vật chất thành tinh thần. Rồi ok, câu 5. Các yếu tố này có thể chia thành hai nhóm. Thì chia thành hai nhóm là vật chất và phi vật chất. Rồi, kiểm tra đáp án. Bạn đã làm đúng 5 trên 5 câu. Xin chúc mừng bạn hoàn thành bài kiểm tra. Ok, như vậy là chúng ta đã vừa hoàn thành và thi đậu bài 2, 7 sự giàu toàn diện ha. Ok, mình tới bài tiếp theo. Rồi, tiếp theo là bài 3. 4 nguyên lý hữu ích. Rồi, và học ngay nè. Rồi, ok, bây giờ mình làm bài thi ha. Câu 1, những nguyên lý mà hôm nay chúng ta đã học là nguyên lý, bài học, tâm đắc, ngộ ra và hỏi nghi ngộ, ánh sáng bóng tối và vòng tròn tri thức. Ở đây chọn tất cả ha. Rồi, tiếp. Câu 2, mình bị mất việc do công ty phá sản. Sự việc này tích cực hay tiêu cực? Thì sự việc này là tích cực nếu mong muốn của mình là được nghỉ việc do công việc không có sự phát triển, công ty có nhiều chính sách không minh bạch và mình dễ dàng có thể tìm được công việc tốt hơn. Ok, câu sau. Câu 3. Con người có 4 vòng tròn tri thức xếp theo thứ tự bao gồm 4 vòng tròn tri thức. Biết quên. Biết quên. Biết quên. Biết những thứ mà mình không biết và mình không biết những thứ mà mình không biết. Rồi, tiếp. Câu 4, điền vào chỗ trống. Lấy cái ở đây là lấy cái biết của mình nói cho người ta nghe thì người ta không hiểu. Lấy cái biết của mình nói cho người ta nghe thì người ta không hiểu. Mà lấy cái biết của người ta nói cho người ta nghe thì người ta sẽ hiểu. Ok. Rồi, câu 5. Thế nào là nghi vấn tích cực? Thì nghi vấn tích cực là nghi vấn thuận chiều mong muốn ha. Rồi, câu 6. Ai cũng có thể biết, ai cũng có cái biết và ai cũng có cái không biết. Thì trong trường hợp này đúng ha. Rồi, câu 7. Nếu coi các vấn đề trong cuộc sống là căn phòng tối, bạn sẽ chọn cách đưa ánh sáng vào để bóng tối tự tan đi. Có nghĩa là ta tự làm giàu bản thân và vấn đề sẽ được tự giải quyết ha. Rồi, ok. Câu 8, điền vào chỗ trống. Những gì mới tôi mới được học. Thì nó là bài học. Những gì tôi trăn trở, nghi vấn nhưng hôm nay đã có lời giải. Thì đó là ngộ ra. Rồi. Những gì trong bài học mà tôi có thể ứng dụng trong cuộc sống sau này. Thì đó là tâm đắc ha. Ok. Bạn đã làm đúng 8 trên 8. Xin chúc mừng, bạn đã hoàn thành bài kiểm tra. Rồi ok, như vậy là chúng ta đã vừa hoàn thành bài kiểm tra của bài 3, 4 nguyên lý hữu ích ha. Rồi bây giờ mình làm bài tiếp theo. Đến danh sách bài học. Rồi, bài 3 xong rồi, bài 4. Bài 4 là tam giác hiện thực. Rồi, học ngay nè. Ok, rồi, chúng ta làm bài kiểm tra. Câu 1. Cuộc đời con người của chúng ta đang bị chi phối bởi 3 hệ quy chiếu lớn. Là 3 hệ quy chiếu lớn này là đạo lý, tôn giáo và khoa học. Đạo lý, tôn giáo và khoa học.
Đạo lý, tôn giáo và khoa học. Tôn giáo thì thuần tin, khoa học thì thuần hiểu, và đạo lý thì thuần biết. Đó, ok. Câu 2 là người mà người khác thích ở gần là yếu tố gì của người thành công trong tam giác hiện thực của người thành công? Thì đây là yếu tố về năng lượng. Rồi, câu 3 hiện thực chúng ta được hình thành từ hiện thực của chúng ta được hình thành từ thông tin, năng lượng và vật chất. Thông tin, năng lượng và vật chất. Rồi, câu 4 hiện thực của một con người là do những gì họ biết, họ tin và họ hiểu. Ok, biết, tin, hiểu. Câu 5 nắm rõ tam giác hiện thực sẽ giúp chúng ta chuyển hóa chính mình và cuộc sống của mình bằng cách là thay đổi hiện thực của mình. Ok, như vậy là chúng ta đã làm đúng 5 trên 5 câu và hoàn thành bài kiểm tra ha. Rồi, như vậy là chúng ta vừa hoàn thành bài 4 tam giác hiện thực. Rồi, đi đến bài tiếp theo. Bài 4 rồi, đến bài 5 công thức cội nguồn cuộc sống. Rồi, học ngay. Rồi, chúng ta làm bài thi ha. Câu 1 tôi không là ai nên tôi có thể trở thành bất kỳ ai. Nhưng nếu tôi là ai rồi thì tôi không thể trở thành ai nữa. Thì đây là bài học về sĩ thân. Câu 2 sau khi cởi bỏ được sĩ thân thì chúng ta sẽ bắt đầu định thân. Đây ha, sĩ thân, định thân. Câu 3 mọi người đều có mọi vật đều có tính không, vì nó không là gì cả nếu không có chủ thể nhận thức, và vì nó có tính không nên nó có thể trở thành bất cứ thứ gì. Thì đây là tính không, chủ thể nhận thức và tính không. Ok. Rồi, câu 4. Câu 4 thì ở đây là đổi hình thì đổi quả, mà đổi niềm tin thì sẽ đổi lựa chọn ha. Đổi hình thì đổi quả. Hình ở đây là hình ảnh các bạn. Còn đổi niềm tin thì đổi lựa chọn. Ok. Rồi. Câu tiếp theo. Câu 5. Định thân giúp chúng ta biết mình muốn trở thành ai và nỗ lực vì điều đó. Câu 6. Nếu mong muốn, ý thức và niềm tin bên trong có xung đột thì điều gì sẽ thắng? Thì niềm tin bên trong sẽ thắng. Rồi, câu 7. Chọn câu đúng. Mong muốn thay đổi bản thân là bắt đầu cho sự đau khổ. Còn mong muốn thay đổi người khác là bắt đầu cho sự đau khổ. Còn mong muốn thay đổi bản thân là bắt đầu cho sự hạnh phúc. Ok. Sai. Ok kìa ta. Rồi, ok, mình làm lại ha. Câu 1. Tôi không là ai nên tôi có thể trở thành bất kỳ ai. Nhưng nếu tôi là ai rồi thì tôi không thể trở thành ai nữa. Thì đây là bài học về sĩ thân. Câu 2. Sau khi cởi bỏ được sĩ thân, chúng ta sẽ bắt đầu định thân. Thì đây ha, sĩ thân, định thân này. Câu 3. Mọi vật đều có tính không. Vì mọi vật đều có tính không vì nó không là gì cả nếu không có chủ thể nhận thức. Và vì nó có tính không nên nó có thể trở thành bất cứ thứ gì. Thì ok rồi ha. Và câu 4. Đổi hình thì đổi quả, đổi niềm tin thì đổi lựa chọn. Đây. Câu 5. Định thân giúp chúng ta biết mình muốn trở thành ai và nỗ lực vì điều đó. Thì đây ha. Nếu mong muốn, ý thức và niềm tin bên trong có xung đột, điều gì sẽ thắng? Thì niềm tin bên trong sẽ thắng.
Câu 7, chọn câu đúng. Mong muốn thay đổi người khác là bắt đầu cho sự đau khổ, còn mong muốn thay đổi bản thân là bắt đầu cho sự hạnh phúc. Đây ha. Rồi, ok. Bạn đã làm đúng 7 trên 7 câu. Xin chúc mừng, đã hoàn thành bài kiểm tra. Như vậy là chúng ta vừa mới hoàn thành bài kiểm tra bài 5 công thức cội nguồn cuộc sống ha. Rồi bây giờ chúng ta tới bài tiếp theo. Bài 5, bây giờ bài 6 là cấu trúc con người. Cấu trúc con người. Ok, vào học ngay. Rồi anh em muốn học thì anh em muốn tìm hiểu sâu thì học ha. Bây giờ mình làm bài kiểm tra. Rồi câu 1, sự chân thật. Tánh chân thật là những gì chúng ta nghe thấy nói biết ở trạng thái không chịu ảnh hưởng của bất cứ yếu tố ngoại vi nào làm sai lệch bản chất vốn có của nó. Rồi, ok, đây là tánh chân thật đó. Rồi câu 2, lớp thân hay là thân tứ đại bao gồm. Thì lớp thân thì bao gồm là đất, nước, khí, lửa. Rồi câu 3, các lớp trong cấu trúc con người từ trong ra ngoài lần lượt là sự chân thật. Sự chân thật. Sự chân thật, tánh, tình và thân. Sự chân thật, tánh, tình, thân. Ok. Rồi câu 4, sống với tánh chân thật cho ta khả năng chủ động, đạt được sự thanh tịnh an vui bằng cách tôn trọng bản chất vốn có của sự vật hiện tượng mà không đem bất cứ suy nghĩ hay tưởng tượng của bản thân mình gán ghép vào nó. Ok, đây, chủ động, thanh tịnh, an vui và suy nghĩ hay tưởng tượng ha. Rồi, câu 5, làm sao để nhận lại sự chân thật nơi chính mình. Để nhận lại sự chân thật nơi chính mình thì không cần phải suy nghĩ tìm tòi tưởng tượng gì cả, vì sự chân thật tự nhiên tồn tại trong mỗi con người, không phải do suy nghĩ mà ra. Ok. Rồi, câu 6, sự chân thật bao gồm những thứ mà mình nghe thấy nói biết. Ok. Rồi câu 7, lợi ích của sự chân thật, tánh chân thật là gì? Lợi ích của sự chân thật và tánh chân thật là mình làm chủ nội tâm, cảm xúc, làm chủ cảm xúc, chủ động lựa chọn xem là mình có chạy theo các vấn đề phát sinh hay không và biết dừng lại đúng lúc khi mình muốn. Rồi ok, như vậy là chúng ta đã đúng 7 trên 7 câu ha. Như vậy là mình đã hoàn thành bài kiểm tra của bài 6 là cấu trúc con người. Rồi, như vậy chúng ta tới bài tiếp theo ha. Rồi, đến danh sách bài học. Vừa xong bài 6, bây giờ chúng ta hoàn thành bài 7. Bài 7, 16 tính cách con người. Học ngay. Ok, 16 tính cách con người. Rồi, chúng ta làm bài thi. Câu 1, khi tham tưởng về, chúng ta nghĩ con mình tối nay sẽ nấu bữa ăn ngon, thì khi tham tưởng về thực, chúng ta nghĩ con mình tối nay sẽ nấu ăn ngon. Nhân dịp sinh nhật mình, trong đầu ta sẽ hiện ra nhiều hình ảnh về các món ngon bốc khói nghi ngút trên bàn. Nhưng khi về nhà mà con vẫn chưa nấu nướng thì nổi sân theo chiều hướng giận dữ. Ok. Rồi, câu 2, truy xuất ra bao gồm cả sự vận hành của điện tử âm dương tạo nên hoạt động của cơ thể, thì đó là truy xuất ra, thì đó là hành. Tưởng nhớ về quá khứ, tưởng tượng hiện tại hoặc tương lai, thì đó là tưởng. Thu nhận vào hoặc là thu vào, thì đó là thức. Nhận vào hoặc thu vào thì đó là thọ. Ủa kỳ, xuất ra là cái gì đó? Là hành. Hành tưởng, nhận thu vào, tưởng. Ok, xuất ra là hành,
tưởng nhớ quá khứ, tưởng tượng hiện tại tương lai thì là tưởng, nhận vào thu vào thì nó là thọ, còn biết hay ý thức thì đó là thức. Ok. Câu 3, bạn cần ý thức nhận ra khi nào thì sự tham và tưởng biến thiên theo chiều hướng âm hay là tiêu cực. Khi đó hãy tự nhủ với bản thân là phải tạm dừng và dứt tham tưởng để tần số dao động điện từ có cơ hội trở lại cân bằng. Thì đây là âm hay là tiêu cực ha. Rồi câu 4, sắc là nói đến, sắc là nói đến sắc đẹp hay là cái đẹp, tài là bao hàm tiền tài và tài năng, danh ở đây là danh tiếng, thùy ở đây là ngủ nghỉ, thực là việc ăn uống. Ok. Rồi câu 5, tham là ham muốn, sân ở đây là giận dữ, si ở đây là ám chỉ sự mê muội. Ok. Rồi câu 6, nghi là sự hoài nghi, mạn là sự ngạo mạn, kiến ở đây là chỉ sự cố chấp, ác ở đây là sự tàn ác, như vậy là nghi mạn kiến ác. Rồi ok. Rồi câu 7, tính cách của con người là kết quả của sự phức hợp từ 16 thứ tánh người. Tính cách, mấu chốt nằm ở tánh tham và tưởng. Mấu chốt nằm ở tánh tham và tưởng. Sau đó nó sẽ gắn kết với tài sắc danh thực thùy, rồi quyết định các tánh còn lại. Ok, kiểm tra ha. Bạn đã làm đúng 7 trên 7 câu. Rồi, xin chúc mừng bạn đã hoàn thành bài kiểm tra. Ok, như vậy là chúng ta đã hoàn thành bài cuối cùng là bài 7 là 16 tính cách con người ha. Rồi, như vậy là chúng ta đã vừa mới hoàn thành 7 bài học về thấu hiểu nội tâm. Và khi mà anh em mà sau khi mà thi hoàn thành hết các cái hoàn thành này của 7 bài thì tiền sẽ cái tiền thưởng nó sẽ được gửi về ở chỗ này ha. Rồi nó sẽ hiện ra ở chỗ này này. Đó, và nó có thông báo ở đây này. Đây này, ví dụ như đây này, bạn hãy nhận được nó sẽ thông báo cái biểu tượng như thế này ha anh em ha. Rồi, cảm ơn anh em đã theo dõi ha. Chúc mừng bạn đã xem hết video cùng với Văn Hưng Riverside. Để không bỏ lỡ những video tiếp theo, hãy bấm vào nút đăng ký hình tròn ở bên phải màn hình, hoặc có thể xem những video tiếp theo bên tay trái. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.